thì chúng tôi phát hiện ra một số vấn đề mà nếu mà trong cái clip này các y bác sĩ có xem qua thì chúng ta cẩn thận khi sử dụng một số khẩu trang ngoại, đặc biệt là những cái khẩu trang bên ngoài thị trường giả rất nhiều. Thì ở đây tôi cũng nói luôn là khẩu trang đầu tiên phải nói tới cái khẩu trang 8210, 3M model 8210. Là một trong top 10 doanh nghiệp mạnh trong nước năm 2020 với dây chuyền máy móc hiện đại khép kín, sát trùng diệt khuẩn đầu vào cho đến khâu đóng gói xuất hàng đầu ra. Với đội ngũ nhân viên, kỹ thuật viên chuyên ngành, đảm bảo sản phẩm cuối cùng luôn là sản phẩm tốt nhất, đáp ứng được yêu cầu khắt khe và chi li nhất của các khách hàng châu Âu và Mỹ. Đặc biệt, hiện tại công ty Huỳnh Gia đang hướng đến mục tiêu mang chất lượng thế giới về phục vụ cho người Việt. Bằng việc làm thiết thực nhất trong mùa đại dịch này, công ty Huỳnh Gia đã cố gắng hết sức trong khâu sản xuất và cung ứng, mang khẩu trang N95, đồ bảo hộ y tế tiêu chuẩn thế giới, nhưng giá Việt Nam về cho người Việt. Với tiêu chí, bảo vệ cộng đồng là bảo vệ chính mình. Kính thưa quý khán giả trên kênh YouTube của Huỳnh Gia, thì mặc dù cái kênh YouTube của Huỳnh Gia mới có hình thành được vài tháng thôi và cái số lượng subscribe kênh cũng không có nhiều, nhưng mà trong này thì có rất nhiều y bác sĩ đã subscribe kênh, ủng hộ kênh. Cũng rất là cảm ơn quý vị đã tin tưởng sử dụng cái sản phẩm Huỳnh Gia. Thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ một cái vấn đề liên quan tới kỹ thuật, nó hơi khô khan một tí, nếu quý vị cảm thấy nó có khó hiểu thì quý vị cứ comment bên dưới để chúng tôi sẽ giải đáp thắc mắc từng câu hỏi một. Đầu tiên là chúng ta cũng biết rằng là khẩu trang N95 đó, bên ngoài thị trường có rất nhiều loại khác nhau. Chúng ta sử dụng cái loại nào để mà dùng cho cái việc mà tiếp xúc cái F0 cũng như là trong cái môi trường lây nhiễm cao đó. Thì ở đây tôi cũng chia sẻ luôn là những cái khẩu trang bên ngoài đó, chúng ta khi mà chúng ta mua chúng ta phải yêu cầu cái người bán hoặc là nhà sản xuất cung cấp cho chúng ta những cái bản test chất lượng, những cái tiêu chuẩn chất lượng trong nước và quốc tế là có giống trên cái bao bì mà đã được nhà sản xuất quảng cáo hay không. Đôi khi mà cái bao bì thì ghi một đường nhưng mà cái tiêu chuẩn chất lượng bên trong ghi một nẻo, nó không có giống nhau. Thì những cái sản phẩm như vậy không đồng nhất là chúng ta không nên sử dụng, bởi vì nó quảng cáo nó sai sự thật. Vấn đề thứ hai nữa thì có một số bạn thắc mắc là cái khẩu trang mình có được kiểm tra fit test hay không. Kiểm tra fit test là gì? Fit test là cái gương mặt chúng ta khi mà chúng ta đeo vào nó có vừa vặn khít không. Thì đôi lúc những cái khẩu trang mặc dù cái độ lọc tốt nhưng mà cái đeo vào nó không vừa vặn với gương mặt thì những cái khoảng hở nó rò rỉ cái không khí nó thoát ra bên ngoài, thì hít vào thì chúng ta mang theo những cái virus, những cái mầm bệnh nó xâm nhập vào cơ thể qua đường hô hấp thì cũng rất là nguy hiểm. Nhưng cũng chưa chắc là một cái khẩu trang mà lọc tốt mà độ fit test nó tệ, nó kém thì cái điều này nó cũng ảnh hưởng tới cái vấn đề mà an toàn khi mà tiếp xúc những cái môi trường lây nhiễm cao. Thì khẩu trang Huỳnh Gia chúng tôi đã đưa qua châu Âu và test. Thì trong cái bảng test EN 149 của tiêu chuẩn châu Âu thì chúng tôi có đưa 10 cái mẫu khác nhau cho 10 người đeo khác nhau. Ví dụ như là Zhu, Lu, Luan, Bao, Đinh, Li, Chen, Song, Ye vậy đó. Thì 10 cái người tên đó. Thì chúng ta thấy cái kết quả trong này thì có là hit up down là phần trên phần dưới nè của cái khẩu trang nè, talk là có nghĩa là nói chuyện, rồi walk là đi bộ. Thì coi thử trong quá trình mình vận động như vậy đó thì cái độ hở của cái khẩu trang cũng như là cái không khí bên trong nó có thoát ra bên ngoài hay không, và ngược lại thì cái độ rò rỉ của không khí đó, thì chúng ta thấy cái phần min là phần cuối cùng, cái phần trung bình thì chúng ta thấy là nó đạt từ 5.24 cho tới là 7.5. Thì cái con số này là chúng ta đã đạt tới cái level là FFP2 và FFP3. Cái phần không khí rò rỉ chúng ta rất thấp, đạt cái chỉ số cho phép của châu Âu. Và cái này rất an toàn khi chúng ta vận động, đeo đi tới đi lui hoặc là nói chuyện thì đều có độ kín nó rất là tốt, không khí bên ngoài nó rất khó để chui vào. Đạt tới cái tiêu chuẩn là FFP2 và FFP3 về cái trợ lực thở và độ fit test. Fit test là cái vừa vặn cái gương mặt của mình và lấy 10 người khác nhau random
và bóc cái sản phẩm mình ngẫu nhiên chúng ta đeo lên cái khẩu trang lên để chúng ta kiểm tra cái độ rò rỉ đó, và châu Âu họ test và chúng ta đã đạt cái khẩu trang Huỳnh Gia đạt cái tiêu chuẩn này rồi, nên quý vị có sử dụng chúng ta yên tâm ha. Thêm một vấn đề nữa thì tôi cũng nói luôn là vấn đề về cái khẩu trang N95. Có một số cái khẩu trang á, thì do cái vấn đề mà khuôn người ta sản xuất á, hoặc là tiết kiệm về nguyên liệu thì tôi không biết là cái cách sản xuất của các cái nhà sản xuất như thế nào thì tôi cũng chưa có rõ. Nhưng mà riêng cái khẩu trang mà nếu á, chúng ta sản xuất á, đeo lên cái gương mặt nó không phù hợp á, thì là vô cùng nguy hiểm. Sẵn đây tôi cũng chia sẻ luôn là cái khẩu trang ngoại có một số cái bệnh viện người ta đang sử dụng đó, thì đặc biệt là khẩu trang 3M, thì một số bệnh viện đang sử dụng như khẩu trang model 3M 8210, khẩu trang 1860, model 1870 cộng, vân vân. Thì sau khi chúng tôi đã tham khảo và test cùng với cái đội ngũ y bác sĩ, thì chúng tôi phát hiện ra một số vấn đề mà nếu mà trong cái clip này các y bác sĩ có xem qua thì chúng ta cẩn thận khi sử dụng một số khẩu trang ngoại, đặc biệt là những cái khẩu trang bên ngoài thị trường giả rất nhiều. Thì ở đây tôi cũng nói luôn là khẩu trang đầu tiên phải nói tới cái khẩu trang 8210, 3M model 8210. Thì khẩu trang này là khẩu trang dùng cho bảo hộ lao động. Chúng ta cũng thấy là cái khẩu trang này không được FDA phê duyệt cho cái surgical mask, có nghĩa là chưa được phê duyệt cho cái khẩu trang về phẫu thuật. Bên cạnh đó là cũng không đạt cái test ASTM F1862. Thì cái test ASTM 1862 này là cái test dùng cho trong cái phòng phẫu thuật, là test cái máu bắn lên một cái áp lực, coi thử cái máu này có thấm ngược lại bên trong của cái cơ thể cái người bác sĩ hay không. Thì cái này cũng bị fail luôn, phải đánh dấu X. Cái thứ hai nữa là cái khẩu trang 3M model 1860. Thì cái khẩu trang này là được FDA phê duyệt là đạt hết tất cả các cái tiêu chuẩn, ngay cả cái surgical cũng đạt luôn. Nhưng mà cái khẩu trang này là chúng tôi đã test cùng đội ngũ y bác sĩ thì phát hiện ra cái khẩu trang này là giả hơn 90%, là sản phẩm bên ngoài thị trường là giả. Rất ít chúng ta tìm được cái khẩu trang đúng nhãn hiệu 3M thật. Tôi cũng khuyên quý vị nếu mà mua cái khẩu trang 3M thì quý vị nên đến đúng cái nhà phân phối chính hãng được độc quyền tại Việt Nam. Chúng ta đừng có nghe tin là khẩu trang này phân phối bởi hàng xách tay các nước ABC gì đó đem về, thì cái điều này nó nguy hiểm vô cùng. Cái xuất xứ hàng hóa nó không rõ thì chúng ta đeo vào để mà điều trị bệnh nhân F0 hoặc là tiếp xúc ở môi trường lây nhiễm cao thì nó cực kỳ nguy hiểm. Bên cạnh đó thì cái khẩu trang ngoại 3M mà cái thương hiệu model là 1870 cộng đó, thì cái model này chúng tôi cũng đã test rất nhiều và chưa phát hiện ra cái khẩu trang giả. Cho nên nếu mà quý vị đội ngũ y bác sĩ mà có biết được điều này á, thì chúng ta nên dùng, nếu mà muốn dùng cái hàng ngoại đó, nên dùng cái khẩu trang 3M với model là 1870 cộng để mà thăm khám bệnh nhân F0 nó tốt hơn. Thì bên cạnh đó thì nếu quý vị mà bệnh viện mà có cái kinh phí cho phép á, giữa cái khẩu trang ngoại giá nó khoảng từ 50-60 ngàn đồng như một cái ngoài thị trường đó, nó cao hơn rất nhiều lần so với khẩu trang của N95 Huỳnh Gia. Chúng tôi thì cái khẩu trang N95 Huỳnh Gia chúng tôi cũng đạt hết tất cả các tiêu chuẩn của châu Âu và Mỹ, thì cũng đạt như tiêu chuẩn test máu chúng tôi cũng đạt luôn, level cao nhất là level 3 ASTM F2001 đó. Chúng tôi cũng đạt luôn cái trợ lực thở, chúng tôi cũng đạt luôn cái tiêu chuẩn lọc cái hạt bụi siêu mịn có kích thước là 0.1 micromet. Và chúng ta lưu ý á, lúc trước giờ là chúng ta cứ nghe là những cái khẩu trang mà đạt từ 0.3 micromet, nhưng chúng ta quên ra một điều là cái virus corona là cái kích thước của cái virus này, cái hình cầu có kích thước là 125 nanomet. Lưu ý là nanomet ha. Khi mà quy đổi lại micromet thì nó nằm ở mức là 0.125 micromet. Như vậy nếu mà những cái khẩu trang mà không lọc được cái hạt bụi có kích thước 0.1 micromet thì vô cùng nguy hiểm. Thì khẩu trang của Huỳnh Gia đã đạt được cái tiêu chuẩn là lọc được cái kích thước hạt và virus có kích thước từ 0.1 micromet và đạt trên 99%. Ở trong cái bảng ASTM này chúng ta cũng thấy rõ là cái cột
filtration efficiency phần cuối đó, chúng ta thấy là toàn bộ là trên 99%. Cái level 3 người ta yêu cầu 98% thôi, nhưng khẩu trang Huỳnh Gia đã đạt trên 99%, và với cái kích thước hạt và virus là 0.1 micromet. Do đó tôi cũng nói luôn là với cái hiệu suất lọc như thế này là cái khẩu trang này đạt luôn là lọc được cái virus corona. Cái này tôi cũng nói luôn quý vị đeo để quý vị phòng ngừa trong cái mùa dịch bệnh này. Và chúng tôi mong muốn đem những cái sản phẩm an toàn để bảo vệ cái cộng đồng cũng như là bảo vệ chính mình, như cái phương châm mà công ty Huỳnh Gia cũng đã đề ra trong cái slogan của mình, và luôn luôn hướng đến cái người dùng và luôn luôn lắng nghe những góp ý đóng góp của quý vị để chúng tôi hoàn thiện cái sản phẩm chất lượng hơn để nhằm phục vụ cái cộng đồng người Việt trong nước cũng như là xuất khẩu ra thị trường quốc tế với cái Made in Việt Nam khẳng định trên cái thị trường nước ngoài. Xin chân thành quý vị đã ủng hộ và sử dụng sản phẩm Huỳnh Gia trong suốt thời gian qua. Xin chân thành cảm ơn. Chúc quý vị sức khỏe và bình an trong mùa đại dịch này.